Cứ cố gắng, vì chúng ta chỉ được sống một lần trong đời. Đừng vì một hai câu nói mà thay đổi bản thân mình. Thành công sẽ mỉm cười. Đó là thành quả thích đáng cho những ngày nỗ lực cho gia đình, người yêu thương bạn và cho chính bản thân bạn.